Tôi ra gọi cú điện thoại quan trọng. Nè, anh còn gọi điện cho tôi nữa. Tôi quăng cái điện thoại qua cửa sổ á. Khoa hả? Anh Tí nè, em chuyển giùm anh 20 cành lan rừng lên nhà của Minh Minh ở Sa Đéc giùm anh nha. Trời đất, Sa Đéc là xứ qua đó cho nội. Xong mua với mấy thằng này giao xuống. Minh Minh chỉ thích cái lan rừng ở tiệm em thôi. Anh mua ở tiệm khác bị chê rồi. Vậy chứ sao? Vậy để em phát cái đơn đặt hàng. Ký cho em nha. Em ký giùm anh luôn đi. Bà chủ nói em mà ký lần nữa cho khách hả? Ở cho anh đi Tây luôn đó. Nhắn số phát qua nhanh lên đi, để chiều giao không kịp đó. Alo.